wow, đây chính xác là những gì mà mình làm đấy mà. Thế là ngay lập tức mình lại là gọi điện để anh Nam, mình bảo là, ok, cảm ơn anh rất nhiều, em sẽ mua cuốn sách và em đọc nó, và sau đó mình đọc nó. Đến một ngày nữa thì anh Nam lại làm một việc là, Đức ơi Đức, tại sao mình không mời tác giả ông Pop là tác giả cuốn sách đó đến đây và chia sẻ? Thì trong đầu của mình nói là bất khả thi, làm gì có chuyện đấy nữa ra. Nhưng mà anh Nam bằng một cái cách nào đó anh ấy tin tưởng về một việc, đấy là có thể mời Pop được đến đây. Và thực tế không để bạn đợi lâu thì mình muốn Pop đến đây, và sau đó ông ấy sẽ chia sẻ cái câu chuyện của ông ấy và cách làm thế nào để ông ấy ứng dụng cái điều này trong kinh doanh nói riêng và trong cuộc sống nói chung. Được không anh chị? Nếu mà anh chị cảm thấy rằng là không thể chờ đợi được lâu nữa, anh chị có thể comment rằng là người dám cho đi ạ. Thì em sẽ làm một việc, đấy là mời Pop lên trên này để Pop có thể chia sẻ, là một việc đó là chia sẻ chia sẻ về câu chuyện cuộc sống của ông ấy. Và để chúng ta có thể hiểu được thì mình cũng mời ở đây rằng là bạn Mai Anh, đấy là founder của IELTS High Performance. Thì Mai Anh là một người sẽ là giúp cho chúng ta hiểu được những gì Pop nói. Ông Pop thì đang nói tiếng sao Hỏa, còn mình ở sao Kim, nên là chúng ta cần phải có một người để thông dịch, được chưa? Ok, dạ xin mời Pop. Ai có thể là Pop và Mai Anh có thể là highlight lên không ạ? Dạ, đây là Mai Anh và đây là Pop. Dạ. Ok, hello. I just introduce you, and Mai Anh is the interpreter for this session. Thank you. It's an honor and a delight and a pleasure to be with all of you tonight. Yeah, Xin chào tonight. Sorry. Mai Anh nói đi. Ok, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì đây là vinh dự của ngài Bob Burke. Mình có được nói chuyện trước với cả ngài Bob Burke thì ngài sẽ thích được gọi là Bob hơn, nên là mình sẽ gọi luôn là ngài Bob để có thể tham dự cùng chúng ta cái buổi talk show ngày hôm nay. Thì trong cái buổi ngày hôm nay thì mình đã có một vài người đã làm một việc là gửi cho mình những câu hỏi trước, và mình sẽ làm một việc đó là tổng hợp những câu hỏi đó và hỏi ngài Pop. Ngoài ra nữa, nếu mà anh chị có câu hỏi nào thì anh chị sẽ làm một việc, đó chính là chúng ta hãy comment vào đây, và nếu như anh chị thấy có bất kỳ cái điều gì thú vị thì chúng ta hãy làm một việc là comment vào đây để những người khác cũng được nhận được lợi ích từ đó. Okay, so now I will ask you a few questions that we have prepared. The first one is, can you tell us a little story of how you came to who you are today and how you got into sales? Mình sẽ dịch luôn câu hỏi này ra cho mọi người hiểu hơn nhé. Thì câu hỏi là ngài Bob có thể chia sẻ một chút về cái câu chuyện để ngài trở thành người như ngày hôm nay và cách mà ngài bắt đầu bước vào lĩnh vực kinh doanh hay là bán hàng không? Okay, your turn. I began as a radio and television broadcaster. Tôi bắt đầu với vai trò là một biên tập viên cho radio và TV. But I was not very good at it at all. Nhưng mà tôi không phải là một cái việc mà tôi làm tốt. I then went into sales, but the problem was I knew nothing about sales. Sau đó thì tôi bắt đầu kinh doanh, nhưng mà vấn đề là tôi nên là lúc đầu thì tôi bán hàng rất kém. Then I found some books on selling, and I bought those books and I studied them very, very hard. Sau đó thì tôi tình cờ tìm thấy một vài cuốn sách nói về vấn đề là bán hàng, và tôi mua những cuốn sách đó và tôi nghiên cứu chúng rất là kỹ. I would also listen to audio programs on sales and go to sales conferences. Tôi cũng nghe những cái chương trình học qua audio về kinh doanh bán hàng và đến những cái sự kiện về bán hàng.
So as I learned more and applied what I had learned, my sales began to greatly increase and I did much better. Khi mà tôi càng học và tôi ứng dụng những cái mình học thì kỹ năng bán hàng của tôi ngày càng tốt hơn và tôi càng ngày càng giỏi hơn. Eventually, I worked my way up to a sales management position. Cuối cùng thì tôi cũng leo được lên đến vị trí là trưởng phòng sale. And then I eventually went into business teaching sales and communication skills, which I've now been doing for about 30 years or so. Và sau nữa thì tôi đã bước vào kinh doanh và cái mà tôi dạy là kỹ năng bán hàng và kỹ năng giao tiếp. Thứ mà tôi đã làm được khoảng tầm 30 năm rồi các bạn ạ. The book came about because, well, my first book was Endless Referrals, written back in the 1990s. Cuốn Người dám cho đi được xuất bản sau cuốn danh của em nó hơi bị lag một chút, mọi người có nghe rõ em nói không ạ? Dạ cái cuốn mà trước cái cuốn này, cái cuốn Người dám cho đi thì ông ấy đã có một cuốn gọi là referral, có nghĩa là cái hệ thống giới thiệu khách hàng, thì được viết từ năm 1990. Yes. Go ahead. Oh, my turn? Yeah, your turn. Okay. And so eventually I wanted to take the basic idea from Endless Referrals and put it into a business parable or story. Và cuối cùng thì tôi muốn đưa những cái triết lý ở trong cuốn lời chào hàng vô tận, lời giới thiệu vô tận trở thành một cái câu chuyện. So I asked John David Mann if he would co-author the book, The Go-Giver. And fortunately for me, he agreed to because he is a much better writer than I am. Và sau đấy thì tôi có hỏi ngài John David Mann xem là ngài có muốn làm đồng tác giả của tôi cho cuốn Người dám cho đi không. Và thật là may mắn là ngài đã đồng ý. Ngài là một người viết sách tốt hơn tôi rất là nhiều. And that is pretty much it. Và đó là câu chuyện về Người dám cho đi. Okay, so that is the first question. Now I'd like to move on to the next one. We remember that your first book was published in 1994 called Endless Referral. Yes. And and I bought a copy of it as well. Excellent book, a wonderful how-to guide. So what is the link between this book and The Go-Giver? Well, Endless Referrals is the how-to system part of The Go-Giver, whereas The Go-Giver is the entire philosophy. Okay, mình quên mất là lúc nãy mình chưa có dịch câu hỏi, thì mình sẽ dịch lại cái phần câu hỏi đấy cho mọi người nhé. Câu hỏi, đại ý của câu hỏi là ngài có xuất bản một cuốn sách trước đó là cuốn Những lời giới thiệu vô tận vào năm 1994, và đấy cũng là một cuốn sách rất tuyệt vời, nó mang tính là hướng dẫn từng bước một. Vậy thì câu hỏi của mình là cái sự liên kết giữa hai cuốn sách này là gì? The Go-Giver và Endless Referral, Người dám cho đi và Những lời giới thiệu vô tận. Đấy, thì ngài có nói là cuốn Endless Referral, Những lời giới thiệu vô tận là thiên hướng về dạng là hướng dẫn từng bước một, trong khi cuốn Người dám cho đi nó sẽ nói về một cái triết lý rộng hơn. Okay. All right, and the next questions. Can you give us a quick review of the 5 laws you and John share in the book? Câu hỏi này có nghĩa là bạn có thể đưa ra một cái tổng quát, tóm tắt về 5 cái định luật mà bạn và John đã nhắc đến trong cuốn sách không? Yes, the 5 laws are the laws of value, compensation, influence,
authenticity, and receptivity. 5 cái định luật được nhắc đến trong cuốn sách. Đầu tiên là định luật về giá trị. Tiếp đến là định luật về sự bù đắp. Thứ ba là định luật về sự ảnh hưởng. Thứ tư là định luật về wait a second. Định luật về sự chân thành, the law of authenticity, right? Mm-hmm. Ok, và cuối cùng là định luật của sự nhận lại. Okay. The law of value is all about the wonderful experience you provide to your customers. Định luật của sự giá trị, ý nghĩa của nó là tất cả những cái sự trải nghiệm tuyệt vời mà bạn có thể mang đến cho khách hàng của bạn. So that they feel they're receiving much more in value than what they are paying. Làm thế nào để cho khách hàng của bạn có thể cảm thấy là những cái mà họ nhận được về giá trị là lớn hơn rất nhiều so với những thứ mà họ chi trả. While you also make a very, very good profit. Trong khi mà bạn vẫn có được lợi nhuận tốt trong kinh doanh. But the entire customer experience begins not just at the sales part. Nhưng mà điều tôi muốn nói ở đây là cái trải nghiệm khách hàng nó không chỉ bắt đầu từ cái lúc mà bạn bán hàng. But from the moment you first meet or connect with this person. Mà nó bắt đầu ở chính cái lúc mà bạn gặp và bạn kết nối với những người khách hàng này. Through the relationship building process. Trong quá trình mà bạn xây dựng mối quan hệ đó. The follow up and follow through. Khi mà bạn, chúng ta hay nói là theo đuổi khách hàng, quá trình follow up khách hàng. Through the sales process and the referral process. Trong suốt quá trình mà bạn cung cấp dịch vụ gọi là bán hàng và sau đó là đến phần khách hàng giới thiệu cho bạn. And really at every point where the two of you, I'm trying to find the right word, at every point where the two of you interact. Tóm lại đây là cái trải nghiệm, đây là cái trải nghiệm cho tất cả những cái thời điểm mà hai bên tương tác với nhau. The important aspect is that your focus is always on adding value to their lives. Cái điều quan trọng ở đây là cái điều bạn tập trung vào là luôn luôn cung cấp được thật nhiều giá trị cho khách hàng của bạn. The money you receive is simply the reward for the value you provide. Và cái số tiền bạn nhận được ấy, nó chỉ đơn thuần là cái hệ quả hoặc là cái phần thưởng cho tất cả những giá trị mà bạn đã trao đi mà thôi. The second law, the law of compensation, says that, excuse me. Okay. Cái định luật thứ hai là định luật về sự bù đắp. Thì ý nghĩa của định luật này nghĩa là your income is determined by how many people you serve. Thu nhập của bạn nó được quyết định bởi số người mà bạn có thể phục vụ. And of course, how well you serve them. Và đương nhiên là bạn phục vụ họ tốt như thế nào. So where the first law is all about the value you provide. Trong khi cái định luật đầu tiên nó chỉ nói chủ yếu về việc là cái giá trị mà bạn trao đi. Law number 2 is about how many lives you impact with that value. Cái định luật số 2 là nói về việc là bạn có thể gây ảnh hưởng tới bao nhiêu người với cái giá trị đó. Law number 3, the law of influence. Thứ ba là định luật về sự ảnh hưởng. Says that your influence is determined by how abundantly you place other people's interests first. Cái định luật này nó nói về việc là bạn có sẵn lòng đặt cái quyền lợi của người khác lên số 1 hay không? This doesn't mean that
you should not benefit or that it's hurtful to you. Điều này không có nghĩa là bạn không có lợi lộc gì hoặc là bạn bị hại hay là bạn bị thiệt thòi như nào cả. It simply means understanding a very basic principle that Joe learned from several of the mentors in the story. Nó chỉ đơn thuần là các bạn hiểu được cái quy tắc cơ bản mà Joe, người trong cuốn sách, cũng đã học được từ rất nhiều người hướng dẫn của anh ấy đi trước. And that is, Và điều đấy nghĩa là, và quy tắc đó là all things being equal, tất cả mọi thứ đều công bằng. people will do business with people will do business with and refer business to Khách hàng họ sẽ làm việc và giới thiệu those people they know, like, and trust. với những khách hàng, họ sẽ làm việc và giới thiệu với những người mà họ biết, họ thích và họ tin tưởng. And we do this most effectively Và chúng ta làm việc này hiệu quả nhất bằng cách by taking our focus off of ourselves là không còn đặt mình làm trung tâm nữa, and placing it on them. mà coi khách hàng của mình là trung tâm. This is what the best leaders and salespeople do consistently. Đây chính là cách mà những nhà lãnh đạo và những người bán hàng tuyệt vời nhất làm một cách liên tục. Law number 4 is the law of authenticity. Định luật số 4 nói về sự chân thành. This says the most valuable gift you have to offer is yourself. Định luật này nói rằng là món quà tuyệt vời nhất mà bạn có thể trao tặng cho người khác chính là bản thân bạn. It means that you consistently act as yourself day after day, week after week, month after month. Điều này có nghĩa là bạn liên tục là chính mình ngày qua ngày. When you do this, people feel very comfortable with you. Khi mà bạn là chính mình thì những người khác sẽ cảm thấy rất là dễ chịu khi ở cạnh bạn. They feel very safe with you. Họ cảm thấy ở cạnh bạn thật là an toàn. Because they know they are always interacting with the real you. Tại vì họ biết là họ đang nói chuyện, họ đang tương tác với bạn, là một người, là chính bản thân bạn. This consistency is a very important part of developing trust. Sự liên tục và thống nhất trong việc là chính mình này cực kỳ quan trọng trong việc xây dựng cái niềm tin. Law number 5 is the law of receptivity. Định luật số 5 là về sự nhận lại. This is really about understanding Định luật này là về việc các bạn hiểu that you breathe out and you also breathe in. là các bạn cho đi nhưng mà các bạn cũng phải nhận lại. It's not one or the other. Nó không phải là bạn được cái này mà bạn sẽ mất cái kia, It's both. mà là bạn sẽ được cả hai cùng một lúc. Giving and receiving are not opposites of one another. Cho đi và nhận lại không phải là ở hai cực đối lập với nhau. They are two sides of the very same concept. Nó là hai cái khái niệm bổ trợ và tương tác cho nhau. You give and you receive. Bạn cho và chắc chắn là sau đó là bạn sẽ nhận lại. But the focus is on the giving. Nhưng mà cái mà chúng ta quan tâm đến, mà đặt tâm vào là việc cho.
And then you allow yourself to receive. Và sau đó thì bạn cho phép bản thân mình được nhận. And that is a very quick summary of the 5 laws. Và đó là một phần tóm tắt ngắn gọn về 5 định luật của chúng ta trong cuốn sách Người dám cho đi. Thì ở đây có một vài người có một vài câu hỏi như sau, đấy là những cái định luật này thì ông đến từ việc nghiên cứu hay là từ cái việc trải nghiệm của ông có thể chia sẻ những cái điều này như thế nào và cách mà ông đã đến có những cái ý tưởng như vậy. All right, so we have a new question. These 5 laws, do you research them? You find out about them or you experience them? And can you tell us a little bit story about how you come up with the 5 laws? That's a wonderful question. John and I have both been entrepreneurs for many years. Đấy là một câu hỏi hay. John và tôi đều đã là doanh nhân rất là nhiều năm rồi. We both studied success. Chúng tôi đều tìm hiểu về thành công. And so when we got together to write the book, và khi mà chúng tôi kết hợp lại với nhau để viết cuốn sách, we discussed what are the 5 basic principles. Chúng tôi trao đổi xem là đâu là 5 cái nguyên tắc cơ bản that all sustainably successful people applied, mà tất cả những người thành công bền vững sử dụng, whether or not they even knew they were applying them. dù là họ có biết là họ đang ứng dụng những cái định luật đó hay không. And it came out that every person followed these 5 laws if they were to have ongoing sustainable success. Và chúng tôi nhận ra là tất cả những người nào mà làm theo 5 cái định luật này thì chắc chắn là họ đạt được thành công bền vững. Okay, so we have also an interesting and a thought-provoking question. How has a failure or an apparent failure set you up for a later success? And do you have your favorite failure of yours? Câu hỏi này có nghĩa là thất bại thì bạn có một cái thất bại nào là thất bại yêu thích của bạn không? Và thất bại thì đã chuẩn bị cho những cái thành công của bạn như thế nào? I have failed many, many, many times. Tôi đã thất bại rất nhiều lần. I think the key is to learn from our failures. Tôi nghĩ điều quan trọng là chúng ta cần phải học được điều gì từ những thất bại của mình. Consciously ask ourselves and determine what we can learn from those failures. Thực sự nghiêm túc hỏi bản thân mình xem là chúng ta học được điều gì và điều gì khiến cho chúng ta thất bại. And then try not to make those same mistakes again. Và cố gắng là đừng lặp lại thất bại đó nữa. Đừng lặp lại sai lầm đó nữa. One of my large failures was back in the late 1990s. Một trong những thất bại lớn của tôi là vào cuối thập niên 90. I had built up a very successful business. Tôi đã gây dựng nên một cái doanh nghiệp thành công. But I knew nothing about technology and did not want to. Nhưng mà tôi chả biết tí gì về công nghệ cả và tôi cũng không có nhu cầu muốn biết. I could tell things were changing and that I should learn more about it. Mặc dù là tôi biết là mọi thứ đang thay đổi đấy và tôi cũng nên học về nó. But I didn't want to, so I did not.
Nhưng mà tôi không muốn nên là tôi không làm thôi. And my business imploded. Và cuối cùng thì cái doanh nghiệp của tôi nó sụp đổ. And I basically had to start all over again. Và tôi lại phải bắt đầu từ bàn tay trắng. My lesson was it didn't matter whether or not I wanted to change. Bài học mà tôi rút ra là không quan trọng là tôi có muốn thay đổi hay không. It was that if I wanted to succeed, mà là nếu mà tôi muốn thành công á, I was going to have to change with the times. thì kiểu gì là tôi cũng phải thay đổi để bắt nhịp với thời đại. That was a big lesson for me from Đó là failure. bài học mà tôi khắc ghi. Okay. Do we have any new questions, or I continue with our question list? Hả anh Đức? Không. Okay. All right. So from what you see changing in this world right now, with a lot of social media and advertising, do the principles from the book still apply? Câu hỏi này nghĩa là như bạn thấy là thế giới đang thay đổi rất là nhiều với tất cả những sự xuất hiện của mạng xã hội và quảng cáo ngoài kia, thì những cái nguyên tắc ở trong cuốn sách của bạn nó có còn ứng dụng trong ngày nay nữa không? I believe that general principles of success and universal laws Tôi tin rằng là những cái nguyên tắc chung và những cái định luật mà tất cả mọi người trên thế giới đều biết đến always stay the same throughout time. sẽ trường tồn với thời gian. However, strategies and tactics, strategies and tactics can change depending upon the specific situation. Tuy nhiên là các chiến lược và chiến thuật có thể thay đổi tùy theo từng tình huống. This is why I believe it's so important Đấy là lý do tại sao tôi tin là rất quan trọng để to understand that technology and all the advances in technology chúng ta phải hiểu rằng là tất cả những thứ liên quan đến công nghệ và cải tiến công nghệ is simply there to help us to apply the basic principles that have proven to work. chúng ở đó chỉ là để giúp chúng ta ứng dụng tốt hơn những cái nguyên tắc mà vốn là từ trước đến nay đã được chứng minh là đúng rồi. Ultimately, success in business is all about the relationships. Suy cho cùng thì sự thành công ở trong kinh doanh ấy, tất cả đều phải bắt nguồn từ mối quan hệ. It's never about the technology. Nó không phải là nhờ công nghệ. So we utilize the technology to help further the relationship. Vậy nên điều mà chúng ta làm ấy, là chúng ta ứng dụng công nghệ để giúp chúng ta phát triển những mối quan hệ tốt hơn. Oh, am I lagging? Okay. All right. Next question. You've been named as one of the most influential leaders on leadership. So can you tell us a little bit about your view about leadership? This is quite a general question, but yeah, we'd like to hear your opinion. Câu hỏi là bạn được coi như và được nhắc đến là một trong những nhà lãnh đạo có ảnh hưởng nhiều nhất ở trong lĩnh vực là kỹ năng lãnh đạo. Vậy thì bạn có thể chia sẻ với chúng tôi một chút về quan điểm của bạn trên lĩnh vực kỹ năng lãnh đạo không? I think that today's best and most effective leaders Tôi tin rằng là những nhà lãnh đạo xuất chúng nhất hiện nay realize that they are basically the head server. Họ nhận ra rằng là thực ra ấy,
họ là những người phục vụ. Những người phục sự thì đúng hơn. That their entire purpose Và toàn bộ mục tiêu của họ is to provide the best context for those they are leading to thrive and be successful. là tạo ra một cái môi trường tốt nhất với những người lãnh đạo để có thể phát triển và thành công. I know, I realize that is a very general answer, but that is pretty much from there, everything else will work. Tôi biết đây là một câu trả lời nó cũng khá là chung chung, nhưng mà đây chính là cái nền tảng, và từ cái nền tảng đó thì mọi thứ sẽ tự vận hành. Okay, Dạ. I have an interesting question for you. Dạ. Thì ở đây có một câu hỏi của một bạn của mọi người, đó chính là làm thế nào để có thể phục vụ tận tâm cho những người khác nhưng không để cho họ lợi dụng. All right. So an interesting question from our audience. How can you continuously serve others but not let yourself be taken advantage of? Okay. I love that question. Tôi rất là thích câu hỏi này. There is nothing about being a go-giver Là một người dám cho đi không có nghĩa là that means you should allow yourself to be taken advantage of. bạn phải cho phép mình là một người bị lợi dụng. So we focus on the value we provide to others, Vậy nên chúng ta tập trung vào giá trị mà chúng ta có thể trao đến cho người khác. but there is no reason we should ever do something that is harmful to ourselves. Nhưng mà không có lý do gì mà chúng ta lại để cho bản thân mình bị thiệt hại cả. So if we come across someone who is looking to take advantage of us, Nên nếu như chúng ta có tình cờ gặp một ai đấy mà định lợi dụng chúng ta, we need to politely and diplomatically set our personal boundaries. chúng ta cần phải lịch sự, và nói cách khác thì có thể mang tính ngoại giao hơn một chút, là đặt ra những cái ranh giới của chính mình. Does that translate personal boundaries? Yes. Okay. Ranh giới cá I nhân. just Yeah. Câu hỏi tiếp đi em. Yeah. Cái question list của em nó bị trôi ấy. Can you help me to pose it? Dạ, có một cái câu hỏi khác thì ở đây mọi người có hỏi á, thì làm thế nào để vừa cho đi được những điều giá trị với từng người mà lại phục vụ được nhiều người khi mà thời gian và sức lực của chúng ta có hạn. Okay. Our next question is, with our limited resources, how can we serve one and many at the same time? It would depend on the situation. Cái này nó sẽ phụ thuộc vào từng tình huống. For a business to scale, if that translates, for a business to grow, you need to be able to reach many people. Để một doanh nghiệp có thể phát triển thì bạn cần phục vụ nhiều người. How you do that will be dependent upon the type of business that you have. Và cách bạn làm điều đó thì nó sẽ phụ thuộc vào cách bạn vận hành doanh nghiệp. It's also one reason why I'm a very strong believer in developing a referral-based business. Đó là lý do mà tôi là một người cực kỳ ủng hộ tư tưởng về việc kinh doanh qua việc giới thiệu. This allows you to reach and impact many more people in the same period of time. Việc giới thiệu này sẽ giúp cho bạn có thể tiếp cận và gây ảnh hưởng đến rất là nhiều người cùng một lúc.
Okay, that's it for that question. I know that you have a Girl Giver Ambassador community and a Girl Giver Alliance. So can you tell us a little bit more about this? Câu hỏi này là chúng tôi biết là bạn có một cộng đồng những đại sứ dám cho đi và những liên minh những người dám cho đi. Bạn có thể chia sẻ một chút với chúng tôi về cộng đồng này không? Thank you. The Go Giver Ambassadors is on Facebook, and it's a free group where we post usually a quote from one of the books every day. Cộng đồng đại sứ cho đi là một cộng đồng ở trên Facebook. Trong đó thì các bạn có thể đăng những cái câu trích dẫn từ trong sách mỗi ngày. And sometimes we post when certain events are coming up. Và đôi khi là chúng tôi cũng đăng bài lúc mà có những cái sự kiện sắp diễn ra. The Go Giver Success Alliance is a paid membership online mentoring community. Liên minh những người dám cho đi là một cái chương trình trả phí diễn ra ở hình thức online. And we enjoy both of those very much. Kathy, my business partner, and me. Và chúng tôi thực sự rất là yêu hai cộng đồng này, cả tôi và Kathy là người bạn đồng hành trong kinh doanh của tôi nữa. Ok, có một câu hỏi nữa thì có thể hỏi bác, đó chính là trong vòng 5 năm vừa qua thì đâu là cái niềm tin mới hay là những cái hành vi, những cái thói quen mới mà nó rất là quan trọng trong cuộc sống của bác trong 5 năm vừa qua. Thì, em nghĩ rằng là đấy là hỏi bác xem là còn bao nhiêu giờ nữa thì để chúng ta còn biết. Okay. Before we move on to the next question, may I ask how many minutes you have left for our event? 10. All right, 10 minutes. Okay. Bác còn 10 phút. In the past 5 years, what has been the habits or the mindsets that have impacted your life the most? Em dịch lại câu hỏi nhé, là trong vòng 5 năm vừa qua thì đâu là cái thói quen hoặc là cái tư tưởng mà đã thay đổi, ảnh hưởng đến bác nhiều nhất? About 30 years ago, when I was 35 years old, 30 năm trước khi mà tôi còn 25 tuổi, I realized that I had many negative character traits tôi nhận ra là mình có rất nhiều đức tính tiêu cực, tính xấu that I needed to improve if I was going to be able to reach my potential. mà tôi cần phải cải thiện những đức tính đấy thì mới có thể khai phá được hết tiềm năng của mình. So I actually began then working on myself. Và khi nhận ra điều đó thì tôi bắt đầu cải thiện bản thân mình. And I used a system from a book, The Autobiography of Benjamin Franklin. Và tôi đã dùng một cái hệ thống từ một cuốn sách mà tôi đọc. Nó là tự truyện của Benjamin Franklin. Where he taught a system for improving our character traits one at a time. Trong cuốn sách này, Benjamin Franklin dạy cho chúng ta hệ thống cách để có thể cải thiện những tính cách của mình, từng tính cách một. So some of them that I knew I had to improve about myself. Một số trong những tính cách đó thì tôi biết là mình cần phải cải thiện. Were to develop gratitude. Đó là việc phải có được lòng biết ơn, thể hiện lòng biết ơn. To stop gossiping. Ngưng nói về người khác.
And I think those are the two big ones from me that really helped to change my life. Và tôi nghĩ đấy chính là hai đức tính quan trọng mà tôi đã cải thiện để có thể thay đổi cuộc đời của mình. Now, there were many others, but those two are the two that made the biggest difference for me. Đương nhiên là có nhiều những cái tính cách khác, nhưng mà hai tính cách được thay đổi đó chính là cái đã có cái ảnh hưởng lớn nhất với tôi. Ok, có một cái câu hỏi nữa rất là hay. Em nghĩ là câu hỏi cuối cùng mà ở đây mọi người có hỏi, đó là nếu được đưa ra một lời khuyên cho các doanh nhân Việt Nam trong việc ứng dụng sách vào trong cuộc sống cũng như là trong doanh nghiệp, thì đâu là lời khuyên của ngài cho mọi người ở đây? Or if there is only one piece of advice that you can give to Vietnamese entrepreneurs, that is inspired from your book, The Go-Givers, what would it be? Well, this is something that a mentor of mine told me when I first got into sales. Well, đây chính là điều mà một người thầy dẫn dắt tôi đã nói với tôi khi mà tôi mới bắt đầu tham gia vào lĩnh vực bán hàng. He said, if you want to make a lot of money in sales, ông ấy nói rằng là nếu bạn muốn kiếm được nhiều tiền từ việc bán hàng, don't have making money as your target. Đừng đặt mục tiêu vào việc bán hàng, vào việc kiếm tiền. Your target is serving others. Mục tiêu của bạn nên là phụng sự những người khác. When you hit the target, you'll receive a reward. Khi bạn đặt mục tiêu phụng sự người khác thì bạn sẽ có một phần thưởng. That reward will come in the form of money. Phần thưởng đó có thể là tiền. And you can do with that money whatever you choose. Và với số tiền đó thì bạn có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn. But always remember, the money is simply the reward for hitting the target. Nhưng luôn nhớ rằng tiền chỉ là phần thưởng cho việc đặt mục tiêu phụng sự người khác. It's not the target itself. Tiền không phải là mục tiêu cuối cùng. Your target is serving others. Mục tiêu của bạn phải là phụng sự người khác. And I think in the Go-Giver, the law of value and the law of influence both encapsulate that. Và tôi nghĩ là trong cuốn Người dám cho đi thì hai định luật được nhắc đến là định luật về giá trị và định luật về sự ảnh hưởng chính là thể hiện điều đó. Rất là vui khi mà được nghe những cái câu trả lời của bác Bob ngày hôm nay. Và mình nghĩ rằng là đến bây giờ cũng là vừa tròn 10 phút mà bác ấy đã cho mình, cho chúng ta cái thời gian này. Và chắc chắn rằng là bao nhiêu người ở đây rằng là muốn rằng là chúng ta có những cái buổi khác nữa mà của bác Bob, thì mọi người có thể là chia sẻ với đây một cái từ gọi là từ thank you, đúng không ạ? Dạ. Thì chúng ta thứ nhất đấy là chúng ta cảm ơn bác Bob đã chia sẻ chúng ta ngày hôm nay, và chúng ta cũng có một lời cảm ơn cho bác, và có thể rằng là mình cũng như là anh Nam cũng như là mọi người ở đây sẽ liên hệ với bác để có những buổi như này tiếp theo, được không ạ? Được không ạ?